cái đảng Kim Mã này ra Hoàn Diệu, ra Phan Đình Phùng mà qua cầu Long Biên mà đâm ra đến ra trên Giang Âm. Từ đây Thế anh chở cái chị đi được đến đâu? Đi được đến đấy là vãi xuống à? Mình định vào để mình lấy cái điện thoại bỏ quên ở trong phòng ấy. À. Nghĩ là mình vòng vèo để mình câu ấy. Rồi chị nói cho em vào để em lấy điện thoại cái. Khách của em gọi mình không biết. Em chạy ngoài thì không phải là chạy lúc. Chẳng hạn như cửa hàng hoa ship bây giờ mà nó gọi nó nhắn tin cho em cái thì em kéo ra bứng cái em mất. Người khác nhảy bàn luôn 50.000 một giò hoa, một cây cũng 50.000 không? Thì về mất mấy cửa hàng, 3 cửa hàng. Thế là bà ấy đi được đến ngay chỗ kia bà ấy xuống à? Tự nó nhảy xuống rồi đấy, tôi đưa tiền bảo tôi lấy bao tiền bảo tôi tùy. 2 chồng thịt mẹ ngon hơn là xả. Chắc là thấy anh già lầm. chắc thấy anh có tí rượu anh đi có loạn choạng không? Không loạn choạng nhưng mà nó có mùi em. À. Ra bến Mỹ Đình á? Em cháu giờ đứng ở bến Mỹ Đình đông lắm. Con mẹ thăm còn nhâu mà có một cái xe cái là đi nhau nó đi đâu chạy như chạy tối em ạ, mình chạy vẫn thoáng đường anh nhưng em không chạy tối được. đéo bao giờ anh chạy vào những giờ cao điểm. Giờ là giờ ta ngồi tao ăn với tao uống rượu. Em chạy thì không có thời gian để chạy tối, thì chạy ban ngày thôi. Em đang học em chạy tranh thủ gì. Vâng. Thôi chủ yếu việc học là chính. Ngày mai có cái bằng mình đi làm nó nhàn nhã khổ. Chạy số vất vả đúng không? Nó phải đi cái bạc mặt ra đường lại sung sướng cái đéo. Vâng. Đây này bố mà học lấy này gọi là chạy này là lấy tiền ăn với tiền ở, gia đình đỡ phải phụ cấp. Vâng. Là sướng rồi. Vâng. Cố gắng em ạ. Vâng. Không ham bố đéo nghề. Trước ngày bạc mặt ra đường mình chưa biết là lại gặp phải con xe điên đấy. Vâng. Nhất trí anh. Anh đội mũ vào cho an toàn đấy nhá. Quanh Mỹ Đình không cần đội mũ à? À. À vâng. À. Kiếm cái áo mưa đấy là đi an toàn đấy. Rất hay. Anh xe ôm như người nó chạy cuốn cạnh ngoài đi được nửa đường mà kia mà sợ quá mà phải chạy xuống. Rất là vui. Đó, chạy xe ôm này cũng có nhiều cái vui phết đấy anh em ạ.